Hiền, đồng chí Lê Ngọc Tấn, nguyên bí thư tỉnh Phú Thọ, kính thưa đồng chí Đinh Ngọc Phúc, phó tư lệnh quân khu 2, thưa tất cả các đồng chí, các bạn, các đồng chí đội chiến đấu của tôi, nhân cái cuộc tổ chức lễ thành lập sư đoàn 350 70 năm, tôi được vinh dự các đồng chí cao lên phát biểu. Trước hết xin gửi lời chào kính trọng đến tất cả các đồng chí lãnh đạo địa phương và tất cả anh em, chúc cuộc họp của chúng ta thành công tốt đẹp. Thưa tất cả các đồng chí, là một chiến binh ở lại làm đồng bằng sư đoàn 320, hôm nay được về dự cái cuộc họp mặt này, có thể nói nó rất đặc biệt đối với tôi. Nhìn lại 70 năm ngày thành lập sư đoàn cho đến ngày hôm nay, chúng ta đã qua mấy cái cuộc chiến tranh chống Pháp, cuộc chiến tranh chống Mỹ, cuộc chiến đấu để bảo vệ biên giới Tây Nam, làm nhiệm vụ quốc tế, và sẵn sàng, chúng ta đã cơ động sẵn sàng chống cuộc xâm lược phía Bắc của kẻ thù. Thì tới nay anh em chúng ta họp mặt ở tại đây ở tỉnh Phú Thọ này hết sức là đầy đủ, và lời phát biểu vừa rồi của đồng chí Ngô Văn Hùng thì thấy rằng tỉnh Phú Thọ, các đồng chí chúng ta, những chiến binh của đại đoàn đồng bằng sư đoàn 320 đã trở về cuộc sống đời thường, còn gắn bó chặt chẽ với nhau. Thành tích thì qua đồng chí Ngô Văn Hùng đã trình bày, tôi cho rất là đầy đủ. Chúng ta thấy rằng sư đoàn 320 của chúng ta trong các cuộc chiến tranh, chúng ta giáp mặt với những kẻ thù khắc khổ nhất. Thằng Pháp nó đến xâm chiếm nước ta gần 100 năm, mà là kẻ thù rất mạnh, nhưng mà sư đoàn 320 được giao nhiệm vụ đương đầu trực tiếp với cái quân Pháp, mà phải đánh nó trực tiếp ngay tại trong lưng nó. Chúng ta cùng nhau với thực dân Pháp hơn 4 năm ở đồng bằng Bắc Bộ, 12 tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, thì ở đây có lẽ cũng còn nhiều đồng chí đã chiến đấu. Chúng ta vượt qua sông Đáy, vượt qua sông Hồng và vào cái nơi sâu nhất là Thái Bình. Gần 4 năm chúng ta cùng nhau với địch. Đại tướng Văn Tiến Dũng thời kỳ đó là tư lệnh sư đoàn đã nói rằng sư đoàn 320 chỉ có đánh nhưng mà không có nghỉ, liên tục tác chiến, đối đầu với kẻ thù để giành giật kho người kho của đồng bằng Bắc Bộ. Chúng ta giăng chân nó, thu hút nó để hiệp đồng với tất cả những các mặt trận chính, và cuối cùng là chúng ta hiệp đồng với các đơn vị bạn để đánh bại kẻ thù thực dân Pháp, cái chiến dịch Điện Biên Phủ, giải phóng một đất nước quanh Việt Nam. Thành tích đó, sư đoàn chúng ta đã tổng kết cái gì? Sau khi chiến thắng thực dân Pháp, chúng ta đúc kết lại thành 8 chữ vàng: đoàn kết, nghiêm túc, dũng cảm, chiến thắng.
sư đoàn 350 đã trở thành sư đoàn thép. Đánh địch trong vòng vây của địch, chúng ta có 9 tiểu đoàn thôi, một sư đoàn có 9 tiểu đoàn, thằng địch đã dùng tới 21 tiểu đoàn, 200 khẩu pháo, mấy trăm xe tăng thiết giáp để quần thảo chúng ta, định cất phó chúng ta, thế thì những chúng ta không làm được, nó không làm được mà lại còn bị tiêu diệt. Không khắc phục được chúng ta mà không chiếm được đồng bằng của chúng ta, cuối cùng chúng ta tống ra Biển Đông. Thưa rằng đấy là thời kỳ đánh Pháp sang đánh Mỹ. Thưa các đồng chí, đánh Mỹ căng lắm, chúng ta sư đoàn chúng ta, anh em chúng ta ngồi đây nhiều đồng chí lắm đã đánh nhau với Mỹ. Chúng ta đánh sư đoàn anh cả đỏ nó mà một bên một sư đoàn American rồi thì lữ 173 dù chúng ta chẳng sợ thằng nào cả. Rồi đến quân Ngụy thì những quân rừng khó nhất là lính dù. Rồi những các đơn vị đó chúng ta đánh bại cả, chiến công lớn lắm. Nhưng mà kể đến những chiến công đó thì tất cả chúng ta ở đây chúng ta tự hào lắm, chúng ta tự hào vì chúng ta chẳng sợ kẻ thù nào, mà ngược lại kẻ thù còn tôn thờ chúng ta là nói là chúng ta sư đoàn thép. Khi chúng ta vào Tây Nguyên, kẻ thù rải tiền đơn và dùng máy bay hô hào sẽ nghiền nát sư đoàn 350. Nó bảo nó nghiền nát sư đoàn Trường Sa thì nó cả thù bị tiêu diệt hoàn toàn cái lữ đoàn dù của đường Chín Nam Lào. Nhưng thức ngược lại thì ai nghiền nát ai? Chúng ta nghiền nát tiếp tiểu đoàn 11 dù của nó. Thằng dù cứ vào Tây Nguyên là nó làm chủ, dù xuống Tây Nguyên nó không làm gì nó. Nói cho nó là về, nhưng năm 72 xuống Tây Nguyên là chúng ta tiêu diệt nó. Khó mấy đánh không được. Tôi khi đưa từ kỳ đó tôi là trung đoàn trưởng trung đoàn 64 đánh với tiểu đoàn 11 dù của 1015. Nó kiên quyết lắm. Tiểu đoàn trưởng Nguyễn Đình Bảo của tiểu đoàn 11 dù nó với cái công tên của nó là nó tự thủ, nó đánh đến người cuối cùng để nghiền nát cái sư đoàn 350. Mà nó biết là trung đoàn 64 nó sẽ nghiền nát trung đoàn 64, nhưng ai nghiền nát ai? Cuối cùng chúng ta nghiền nát chúng nó. Xin thưa trận chiến đấu đó chúng ta nghiến răng mà chúng ta làm được. Xin thưa diệt của nó được cái tiểu đoàn nó 500, nó bỏ sát lại hơn 200 và còn toàn bộ bắt sống. Tiểu đoàn trưởng là Nguyễn Minh Bảo thì bị chết, mà bây giờ nó có cái miếu thờ nhỏ bên 1015. Còn tiểu đoàn phó là Mễ thì cũng bị bắt sống. Ta diệt nó và bắt sống 500. Trung đoàn chúng tôi cũng hy sinh và thương vong gần 500, 307 bị thương, 103 hy sinh. Nhưng chúng ta chiến thắng nó. Sư đoàn 320 là như thế. Nó phải không chúng ta. Khi nó trở về Mỹ đâu có nói là sư đoàn 320 là sư đoàn thép. Xin thưa vinh dự lắm, sư đoàn chúng ta vinh dự lắm, những người sư đoàn 320 ngồi đây vinh dự lắm. Nhưng vinh dự và tự hào thì ta lại nhớ cái gì tạo nên cái đó. Đồng đội chúng ta mà vừa rồi anh Ngô Hùng đã nói rồi,
500 các đồng chí hy sinh, trong đó hy sinh có mấy đồng chí cán bộ trung đoàn, trung đoàn trưởng Lê Quân, trung đoàn trưởng Hồng Tài, trung đoàn trưởng Kiêm Chính ủy Hồng Tài, và còn những các đồng chí khác, những cán bộ trưởng đoàn của chúng ta cũng hy sinh. Anh em chúng ta hy sinh nhiều lắm, nhưng sự hy sinh đó để gì dành cho đất nước, nhưng mà trực tiếp để xây dựng sư đoàn 320 mà các đồng chí hy sinh cho chúng ta sống, chúng ta sống. Nhiều đồng chí trước khi chào cuộc đời Phật nói là để lại nhé, làm cho tốt, đánh cho tốt để xây dựng sư đoàn. Anh Đoàn Tiến Dũng thì có công lao rất lớn và xây dựng cho sư đoàn 320 trở thành sư đoàn thép. Nhưng anh Kim Tuấn có một công rất lớn với chúng ta là xây dựng sư đoàn chúng ta thành sư đoàn tinh nhuệ thiện thiện. Anh em ta ở đây còn nhiều đồng chí còn nhớ, sau khi chiến dịch 72 trở về, quân phố hào hụt, Tây Nguyên đói lắm, thì đồng chí Kim Tuấn tư lệnh sư đoàn đứng ra để tổ chức tăng gia sản xuất, tư lệnh sư đoàn đứng ra để tổ chức một cái lớp quân y để nuôi dưỡng chữa sốt rét. Chữa sốt rét các tính của sư đoàn 320 thành công phải nói là công của Nguyễn Kim Tuấn, mà chúng ta được ăn no ở Tây Nguyên sau 6 tháng rất là vất vả, đói tương tự, nhưng sau đó chúng ta được ăn no vì chúng ta tham gia sản xuất được. Anh Kim Tuấn tổ chức trồng sắn, trồng ngô, trồng lúa, nuôi gà, rồi anh em chúng ta sáng tạo bắt lợn rừng và cấy lợn rừng, chúng ta nuôi được lợn rừng. Tây Nguyên được ăn no. Tôi nhớ anh Vũ Lăng vào Tây Nguyên thì nói là ăn chúng mày ăn như ăn bố. Lúc đó đời sống đã tốt rồi. Tây Nguyên lúc đó tiểu đoàn được 450 đi chiến dịch 1975, chiến dịch tháng 3 Tây Nguyên 1975 đấy, lính đỏ da, tiểu đoàn 450 lính đỏ da thắng kỵ đi chiến dịch. Người lãnh đạo chỉ huy chúng ta là như thế đấy, anh Kim Tuấn đấy. Nhớ lại một chuyện nữa, sau khi đánh Mỹ ở Quảng Trị ra Thanh Hóa, thậm chí là Thanh Hóa còn nhớ, anh Kim Tuấn huấn luyện dạy cho chúng ta chính trị chiến đấu tổng hợp, bắn súng tâm lê, diệt địch, bắn máy bay, gọi là bài tập tổng hợp, và đơn vị hành quân tập tổng hợp. Cho nên khi vào chiến trường chúng ta đánh cái máy bay trực thăng của quân, đánh cái địch rất là tốt, giỏi. Chúng ta có một người chỉ huy như thế mà. Sau khi chúng ta luyện tập ở Ao Bè ở Thanh Hóa thì vào đường chiến Nam Lào ngày 13 tháng 10 là chúng ta đã diệt được một cái tiểu đoàn 6 quân chủ. Nó đổ quân ngay trên đầu chúng ta ngày 13 tháng 10 thì chúng ta diệt nó, diệt gần hết tiểu đoàn đó, và sau đó chúng ta áp vào
cái cơ quan của tự chủ, và hơn 4 ngày đấy chiến đấu đến ngày thứ 5 chúng ta diệt bỏ nó, bắt sống toàn bộ cơ quan nữ. Vừa rồi anh Ngô Hùng có nói toàn bộ cơ quan tự chủ. Đấy, chỉ khi chúng ta đồng chí Kim Tuấn là như thế, đồng chí Quan Tiến Dũng là như vậy, những người chỉ huy chúng ta như thế, còn chiến sĩ thì chúng ta chỉ chiến đấu vô cùng dũng cảm, tinh nhuệ lắm, chịu đói chịu ghét rất giỏi, chống lại với bệnh tật, phút ghét đi vào nhau. Tôi nhớ sau khi đánh xong năm 72, trung đoàn từ 2.400 còn lại là 900, nhưng mà vẫn củng cố lại lực lượng. Đại đội một tiểu đoàn cố lấy 150-200 thôi, củng cố lại và tiếp tục đánh địch, rồi tiếp tục quân bổ sung, dần dần chúng ta củng cố lực lượng để cái năm 72, cuối năm 72 sang năm 73, rồi đến 74 dần dần chúng ta được tăng cường lực lượng, và năm 75 chúng ta chiến thắng. Chiến thắng lớn, kết quả chiến thắng là năm 75. Xin thưa tính của chúng ta như thế. Anh em chúng ta hôm nay nhìn thấy nhau ở đây, trở về cuộc sống đời thường, vinh dự lắm. Bây giờ ngồi đây thì tôi nghĩ đồng chí nào ít tuổi nhất ngoài 60, tức là một ông cả rồi. Đồng chí nào cao tuổi cũng 80, 70, 80, như tôi 90 tuổi rồi. Chúng ta có cháu, có con, có cháu, có chắc rồi, ta được hưởng cuộc sống rất là tốt đẹp. Nhưng nếu nói kết thúc chiến tranh thì năm nay cũng gần 50 năm rồi. Nhiều đồng chí chúng ta không về mà ta nhớ lại những khi anh em trước lúc chia tay chúng ta đều nói là ở lại nhé, chiến đấu thật tốt để xây dựng sư đoàn nhé. Anh em chỉ nói như thế, nhưng có đồng chí nói hành tới để làm nhiệm vụ cho nó tốt. Tôi nhớ anh tiểu đội trưởng của tôi là anh Bản, trước khi ôm chặt tôi nghiến căng chặt, thôi cậu ở lại chiến đấu, tớ về với đồng chí đồng đội đây. Khi đó tôi là chiến sĩ, nhưng khi tôi là cán bộ trung đoàn rồi thì những các đồng chí ra đi mình thấy thương tiếc anh em. Cho nên chúng ta sống đến ngày nay vinh dự lắm. Ban liên lạc chúng ta chuẩn bị để tổ chức 70 năm. Thì 70 năm chúng ta làm cái gì để kỷ niệm với nhau những người đã mất? Xin thưa, từ năm 2010 cho đến nay, ban liên lạc chúng ta, tất cả anh em chúng ta ngồi đây và những các đồng chí ở toàn quốc, hãy tính ngắn từ 36 tỉnh của miền Bắc, tất cả các đồng chí chiến binh của chúng ta đều tâm niệm phải làm cái gì đó để kỷ niệm cuộc sống của anh em chúng ta, kỷ niệm đồng đội máu thịt của chúng ta. Thì xin thưa, đã làm được mấy cái việc như thế này. Cái việc thứ nhất là ghi chép lại những cái việc mà sư đoàn chúng ta đã đi qua, đã chiến đấu, đã làm những việc trong cuộc sống, thì ghi lại được 3 quyển sách. Tên nó là Chiến công và nghĩa tình. Cái quyển thứ nhất là 60 năm chiến công và nghĩa tình, quyển thứ hai 65 năm chiến công và nghĩa tình,
Quyển thứ ba là 70 năm chiến công và nghĩa tình. Ta ghi từ năm 2010 cho đến 2020 được 3 cuốn. Trong đó để tìm lại những trận đánh, tìm lại các đồng chí chúng ta để mà ghi chép lại cho ai, cho bản thân chúng ta, khi đọc lại cái đó tôi thấy rằng cuộc đời chúng ta đã cho những này, nhưng nó có một rất quan trọng là để lại cho con cháu chúng ta. Con chúng ta đọc cũng đã thấy, cháu chúng ta đã thấy, đến chắc chúng ta mới thấy cụ ta từ xưa, ông ta cụ ta từ xưa chiến đấu lên như này, gian khổ thế này, chiến thắng như thế này. Cái đó để lại cho đời sau và tìm cảnh với nhau. Và cái thứ hai để lại cái gì nữa là chúng ta xây dựng những cái bia chiến thắng, những cái trận chiến thắng quan liệt, những trận chiến thắng dai dẳng đau đớn nhưng rất quan liệt. Chiến thắng cầm tù sau đó là những hy sinh rất nhiều, nhưng chúng ta rất quan liệt vì chúng ta mở một cánh cửa thép để chủ tâm của mặt trận hướng đột kích chủ yếu của năm cánh quân tiến vào nội đô, đánh chiếm một phần thông nguyên, sân bay Tân Sơn Nhất cùng với để có giải phóng Sài Gòn. Oanh liệt lắm, thương vong nhiều lắm, đau đớn lắm. Bây giờ nói lại, nghĩ lại, nhìn lại cái đó, nhiều đồng chí hầu thức tên có cái gì không ngủ rồi. Chiến thắng 1015 diệt thành tù để mở cửa tiến vào các châu Tân Thành. Chiến thắng năm 75 diệt cái tập đoàn quốc cải các định về cố thủ ở Phú Yên và Khánh Hòa. Chúng ta tiêu diệt hai cái quân đó để biến cái cuộc chiến tranh chúng ta rút ngắn được 1 năm, lẽ ra đến năm 76 những tờ quyết định này để chúng ta thành công. Xin thưa đó là cái rất tốt. Thì bây giờ chúng ta kỷ niệm những đó, anh em chúng ta đã làm được cái chuyện này. Xin thưa các đồng chí, bây giờ chúng ta còn sống, chúng ta được hưởng cuộc sống tốt đẹp như thế này, thì hôm nay tôi được xin phép được nói câu là chúng ta có trách nhiệm đối xử tri ân những các đồng chí đã hy sinh. Thì chúng ta làm cái gì chúng ta sống cho nó đẹp, cuộc sống chúng ta người sống tốt đẹp. Còn làm được việc gì cho đất nước thì chúng ta tiếp tục tham gia. Đặc biệt là chúng ta xây dựng gia đình con cháu chúng ta trở thành một gia đình mẫu mực ở khu dân cư và thực hiện tốt những cái luật pháp, những cái điều ở khu dân cư để tạo cho gia đình chúng ta gia đình mẫu mực của khu dân cư. Điều đó là điều cần thiết nhất. Chẳng biết nói anh em cái gì, tôi nói là lâu dài thì xin chúc tất cả các đồng chí chúng ta có sức khỏe thật tốt và chuẩn bị chúng ta đón cái xuân mới, cái Tân Sửu và đón mừng đại hội đảng lần thứ 13 chúng ta thành công tốt đẹp. Xin kính chúc tất cả các đồng chí các bạn. Bây giờ chúng tôi có một cái vật kỷ niệm xin tặng ban liên lạc Phú Thọ, là một cái biểu tượng của Đại đoàn Việt Nam Sư đoàn 350 và tặng hoa cho quý vị các bạn.